mà phía dưới hàng quán thì lại một bãi rác còn kinh khủng hơn. Đây tìm được một chỗ đẹp đẹp quay cho bạn xem. Đây là hồ nước, bên dưới hồ nước rất là trong nha. Đó, các bạn thấy cái độ trong của nó chưa? Trong xanh trong vắt luôn các bạn. Phía dưới bên đó